Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi chạm mặt Vương Thu Nhi thì Vương Đông Nhi và Hoắc Vũ Hạo đã đi điều tra thông tin về cô gái này. Làm cho bọn họ thất kinh chính là ngoài gương mặt ra thì cả hai không có bất cứ điểm chung nào cả. Dựa theo tin tình báo thì Vương Thu Nhi là một người lạnh lùng, rất ít giao tiếp với người khác. Cô ấy luôn đeo khăn che mặt và đặc biệt vũ hồn của cô lại là thứ đã bị hủy diệt trong truyền thuyết gọi là Hoàng Kim Long. Truyền thuyết kể lại rằng Long Thần có hai người con, một là Ngân Long điều khiển nguyên tố pháp tắc, còn lại là Kim Long nắm giữ sức mạnh cường đại và sản sinh ra Long tộc. Cho đến hiện tại, truyền thuyết về Long tộc cũng không có mấy người biết, hồn thú tự xưng là rồng thật sự cũng chưa có ai từng gặp qua. Tuy nhiên, tất cả mọi người đều hiểu rõ, Hoàng Kim đại diện cho một thế lực bất bại, không thể phủ nhận, mà võ hồn Hoàng Kim Long cũng chính là đại diện cho chức vị chí tôn. Nếu không so sánh thì sẽ không có đau thương, nhưng ngay cả võ hồn Quang Minh Thánh Long của Mục Lão cũng còn kém xa Hoàng Kim Long của Vương Thu Nhi. Điều này khiến cho Vương Đông Nhi càng thêm lo lắng, trong đầu lúc nào cũng quẩn quanh suy nghĩ về cô gái này. Thậm chí cô còn sợ rằng Hoắc Vũ Hạo sẽ nhập mình với Vương Thu Nhi. Hiểu được tâm trạng bất an của người yêu, Hoắc Vũ Hạo đã trấn an nàng và khẳng định dù ai nhận nhầm hai người thì hắn nhất định không nhầm. Hơn nữa, hắn và Đông Nhi còn có Hạo Đông chi lực. Thời gian thấm thoát trôi qua, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông Nhi bên nhau vô cùng yên bình. Mãi cho đến khi cô nàng nghe tin học viện sẽ tổ chức cho học viên đến tinh đấu Đại Xâm Lâm để liệp sát hồn hoàn. Cô nàng hỏi thăm phó viện trưởng Thái Mị Nhi thì biết được cô gái Vương Thu Nhi kia có hồn lực khoảng 60 cấp, lúc ấy cũng sẽ tham gia hoạt động này, cho nên Đông Nhi đã rủ Hoắc Vũ Hạo cùng đi để điều tra thêm về cô ta. Rất nhanh, dưới sự dẫn dắt của phó viện trưởng Thái Mị Nhi thì Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông Nhi cùng những đệ tử khác đã tiến vào tinh đấu Đại Xâm Lâm để săn bắt hồn thú thích hợp. Sau vài tiếng phi hành thì cả đoàn đã tiến vào khu hỗn hợp. Thái Mị Nhi đề nghị từ bây giờ tất cả sẽ cước bộ và sắp xếp đội hình để tránh bị hồn thú tập kích. Và không lâu sau, khi đặt chân đến khu vực này, nhờ tinh thần tham chắc của Hoắc Vũ Hạo, mọi người đã phát hiện ra vạn niên hồn thú Bích Hải Linh Viên. Sau khi phân tích, Thái Mị Nhi nhận thấy đây là một loại hồn thú linh trưởng, thức ăn khoái khẩu là Bích Linh quả cực độc, bản thân có thuộc tính mộc, trong một phạm vi nhất định có khả năng khống chế thực vật, am hiểu công kích kịch độc, nó rất khó giải quyết. Vì vậy, cô đề nghị mọi người phải nghe theo sự sắp xếp của mình. Và rất nhanh thì con hồn thú kia đã bị khống chế. Trong lúc để cho một học viên hấp thu hồn hoàn thì Thái Mị Nhi đã mở một cuộc họp. Cô phê bình Hoắc Vũ Hạo vừa rồi khi ra tay với Bích Hải Linh Viên có hơi tùy ý, gây ra động tĩnh lớn. Tuy hắn và Đông Nhi có phối hợp rất ăn ý có thể chiến thắng hồn thú này, nhưng đã bỏ qua tác dụng của Vương Thu Nhi trong đoàn đội. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo cúi đầu nhận lỗi, nhưng Vương Đông Nhi không đồng ý với ý kiến này. Cô nàng cho rằng cả hai không biết thực lực của Vương Thu Nhi, ngộ nhỡ phối hợp không ăn ý sẽ rất phiền. Hơn nữa, cô cùng Vũ Hạo lăn xả như vậy cũng là vì an toàn của Vương Thu Nhi. Lời cô nàng vừa dứt thì Thái Mị Nhi cũng tỏ ra tức giận, sau đó lớn tiếng quát: người trong một tiểu đội mà ai cũng có suy nghĩ như cô thì có phải tiểu đội tan rã hết rồi không? Tôi mặc kệ giữa cô và Vương Thu Nhi có vấn đề gì, tất cả đều không được ảnh hưởng đến trật tự hành động của mọi người. Đây cũng là vì an toàn của tất cả các thành viên. Vương Đông Nhi bị phê bình trước mặt mọi người thì không thoải mái, cô siết chặt nắm đấm trong tay. Ngay khi ấy, Hoắc Vũ Hạo đã nắm tay cô nàng, cúi đầu nhận lỗi với Thái Mị Nhi, đồng thời hứa rằng sẽ chú ý rút kinh nghiệm. Tuy nhiên, chưa dừng lại ở đó, Thái Mị Nhi tiếp tục hướng ánh mắt về phía Vương Thu Nhi, chất vấn vì sao ban nãy cô không chủ động phối hợp với bọn họ. Rõ ràng là bản thân cô có cơ hội ra tay nhưng lại không hành động, loại người chỉ biết nhìn đồng đội dấn thân vào nguy hiểm, còn bản thân lùi về sau, hoàn toàn không xứng với danh xưng học viên của Sử Lai Khắc. Sau khi nghe phó viện trưởng tuôn ra một tràng, Vương Thu Nhi gằn giọng nói: ta có phải một thành viên của học viện hay không, cô cũng không có tư cách quyết định. Nếu hai người kia đã thử sức thì cần gì ta ra tay, nếu đổi lại mình ta thì cũng thế. Đối mặt với kẻ địch, ta chưa từng lùi bước e sợ. Nếu không tin, trận sau ta sẽ đổi vị trí lên đối đầu với cường địch. Thái Mị Nhi cũng không vừa, lập tức quát lên: sao hả, muốn đánh nhau sao? Ta thân là thành viên Hải Thần Các, hoàn toàn có khả năng kiến nghị với học viện khai trừ một đệ tử. Nếu cô không phục, đợi sau khi hành động này kết thúc, có thể đến tìm ta khiêu chiến. Còn bây giờ, ta mới là đội trưởng. Liệu rằng Vương Thu Nhi sẽ hành xử như thế nào, quyết định combat với Thái Mị Nhi hay sẽ ngoan ngoãn nghe lời? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Đến đây thì cũng hết tập 67 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.